Cả nhà bị hệ thống thưởng nhân đôi trói buộc cùng nhà bác. Bố tôi mỗi lần nhận lương 10.000. Bác chơi chứng khoán lại kiếm thêm được 20.000. Mẹ tôi mỗi lần đi si và làm mật. Bác cái được trắng gấp đôi. Thậm chí nhà tôi tiết kiệm mới mua được căn hộ lớn. Nhà bác lại dễ dàng mua biệt thự liền kề cùng khu. Cho đến phút cuối kỳ thi đại học, tôi lại uống nước pha thêm chất. Chỉ có thể nhịn đau bụng làm bài. Khi nghĩ là tiêu đời, phát hiện anh họ phòng bên lại bắt đầu tiểu tiện và đại tiện không kiểm soát. Tôi ra khỏi phòng thi. Bố mẹ lập tức đưa đi bệnh viện. Anh họ còn thảm hơn. Cả phòng thi hôi thối. Nhân viên cấp cứu mới đưa đi. Vì quá rầm rộ, một nhóm chuyên gia vây quanh anh họ kiểm tra. Nhưng không tìm ra rốt cuộc là gì, khiến một thí sinh bắn phân như súng máy. Cuối cùng, các chuyên gia thống nhất cho rằng anh họ bị áp lực tâm lý quá lớn, gây ra tiểu tiện và đại tiện không kiểm soát. Hai người khóc. Cháu trai cưng của tôi thật khổ quá. Thành tích của cháu luôn không phải lo. Là học sinh ưu tú của trường. Không ngờ lại có áp lực lớn như vậy. Tôi đi qua phòng cấp cứu, thấy bà khóc thảm thiết. Không biết còn tưởng anh họ mất. Đồ phá của. Đến bệnh viện làm gì? Định xem anh họ mày cười chứ gì? Bố vội kéo bà. Ôi, làm gì vậy? Vân Vân cũng ốm. Vừa từ khoa khác ra. Nó cũng ốm à? Chắc nó mang xui xẻo cho thành tài. Nó cố tình không muốn thành tài vào thành Bắc. Nghe vậy, mẹ tôi không vui. Con tôi ốm sao lại xui xẻo? Thành tài trong phòng thi công khai tiêu chảy, làm bẩn bao nhiêu bài thi, mới là xui xẻo. Tôi nói tất cả là tại bà miệng toàn bậy bạ. Nghiệp bà mới dồn xuống hậu môn cháu cưng. Bừng nở, bị mẹ tôi chửi. Bà trợn mắt, nhưng không dám nói. Thấy vậy mẹ tôi cười. Con cháu khổ là vì ông bà làm ác. Bà cứ nguyền rủa đi. Con cái tôi số mạnh, nhưng cháu cưng của bà không gánh nổi nghiệp. Bà tức đến bốc khói. Lúc này ông không chịu nổi, quát chúng tôi cút. Chúng tôi đành phải đi. Nhưng ai cũng vui vẻ. Vừa rời bệnh viện, điện thoại bác gọi đến. Vì bố đang lái xe,